Xin chào các bác, xin chào mừng các bác đến với kênh của Bá Hồng Audio, kênh chuyên test các sản phẩm audio có mặt tại shop. Và trước mắt các bác đó là cặp loa JBL L110. Và cặp loa này thì với thiết kế rất là ấn tượng, đó chính là củ loa bass được làm bằng nam châm Manico, cho nên là về cái độ chậm rãi và độ mềm mại rất là hay, và đặc biệt là hợp khi nghe nhạc vàng. Các bác lưu ý nhé là củ loa bass được làm bằng nam châm Manico, và như vậy thì chúng ta sẽ rất dễ dàng phối ghép, kể cả âm ly lớn nhỏ, công suất lớn công suất nhỏ đều có thể phối ghép rất tốt với các loại loa có củ nam châm Manico. Và đặc điểm của những cái dòng loa có nam châm Manico đó chính là chất âm mềm mại, nhẹ nhàng, đặc biệt là hợp với nhạc trữ tình và nhạc vàng Việt Nam. Và em xin giới thiệu sơ qua, em tiến lại gần hơn để các bác nhìn rõ này. Đầu tiên đó là loa chép dôm, thường các bác thường thấy ở trên những cái model loa, ví dụ như là loa L150 này, và đây là loa chung giấy có đường kính 12 cm, và cuối cùng là loa bát. Và cái ấn tượng nhất của cặp loa này đó chính là loa bát được làm củ 500 Nico model này, JBL L110. Và cặp loa này thì dành cho gia đình về dòng L, thùng rất chắc chắn, đặc biệt là rất nặng các bạn. Với chất âm cùng với tầm tiền là 16.500.000 thì em dám khẳng định đó là một cặp loa rất là chất lượng và hay trong tầm tiền. Sau khi các bác nghe qua clip này thì các bác sẽ nhận định rõ ràng hơn là về cái chất âm của cặp loa này. Và bây giờ em xin mời các bác cùng thưởng thức. Và em xin nhắc lại, đó chính là giá của cặp loa này là 16.500.000. Các bác có nhu cầu xin liên hệ Bá Hồng Audio, số điện thoại 0978 263 263. Hiện tại em đang phối ghép với lại âm ly Bluesman L570. Thôi rồi anh đã xa em, tìm đâu lại thua em đi, còn lại nhớ nhung thêm và chỉ còn nghe đắng cay thêm. Thôi rồi anh đã quên em, tình xưa đổi trắng thay đen, mộng mơ xưa biết đâu tìm, cho nên giờ đau đớn riêng em. Bao ngày xưa ở bên em, tình yêu giờ cũng phai, lời thề chôn dưới trăng sao, giờ còn gì ta nói cho nhau. Thôi vòng tay nhỏ mãi sau, tìm đâu tình đã bay cao, tìm đâu được phút ban đầu, nên em đành một mình thương đau. Anh ơi, duyên tình mình vậy, bàng hoàng như sức chiêm bao. Gặp nhau mà không nói một câu, quay mặt thay tiếng chào, lời tha thiết còn đâu. Em về ôm phận thương đau, tìm vui lại thuở ban đầu, tình buồn không biết bao lâu, bị nhạt nhòa qua những đêm thâu. Cho dù sóng biển chia phôi, chiều nào nhìn áng mây trôi, người ơi còn nhớ nhung lời, tôi yêu người còn hơn yêu tôi.
câu nào bàng hoàng như giấc chiêm bao. Gặp nhau mà không nói một câu, quay mặt thay tiếng chào, lời tha thiết còn đâu. Em về ôm phận thương đau, tìm vui lại thuở ban đầu, tình buồn không biết bao lâu.